này giúp đổ tan quang và dần dưỡng kia tắt niềm đi giữa dòng trời giống bao những tình cảm hai ta trọn đời chúng tôi. Thì đừng nói tiếng biệt ly cho lòng mạnh tan nát, đừng khóc nữa em ơi, dần biết giờ đây chúng ta mỗi người mỗi ngã, nhưng không bạo lực nào ngăn được tình yêu ai ta trọn đời chúng tôi. Dù cho xa cách đôi nơi mà lòng không thay đổi, dù cho bão tố phong ba không lại chuyện được tình ta, thì đừng nói tiếng biệt ly cho thêm đức đoạn.